Bình Định được mệnh danh là miền đất võ. Truyền thống ấy được hình thành qua nhiều thế kỷ, gắn với sự nghiệp của nhà Tây Sơn. Vào năm 1571, sư thầy Hưng Minh đã phiêu dạt tầm đạo qua miền Phi Trấn. Ngài đã chọn chân núi Phước Thịnh làm nơi dừng chân và đã cùng sư tổ tạo dựng chùa Long Phước bây giờ. Chùa Long Phước hội tụ đủ duyên để lưu giữ những bài quyền cổ danh tiếng Việt Nam như U Linh Thương thời nhà Đinh, Động Địa Thủy Tiên thời Đinh Tiên Hoàng, Chu Hồn Kiếm thời nhà Lý, Tây Quy Kinh Môn Tiên, bài võ của Lý Công Uẩn hay Mai Hoa Quyền của Phạm Ngũ Lão, cùng rất nhiều bài võ nổi tiếng khác của những anh hùng hào kiệt đất Việt. Sư tổ Hưng Minh chính là người đã dày công sưu tầm các bài võ, binh thư, rồi nghiên cứu tổng hợp thành môn võ riêng của nhà chùa. Không chỉ những chú tiểu, nhà sư của chùa Long Phước mới đạt được công phu đỉnh cao, mà từ hơn 30 năm qua, chùa Long Phước đã là điểm tìm đến tu luyện với những ai yêu chuộng tinh thần thượng võ, tinh thần từ bi, trí, dũng của nhà Phật. Môn võ cổ truyền tại nhà chùa với đòn thế, thảo, bộ, quyền, roi cùng các binh khí, thương, kiếm, đao kết hợp với những bài công đấu, các bài tam đấu tạo nên sự độc đáo của phái võ chùa Long Phước. Tại khu vườn rộng 1 hectare của nhà chùa, hơn 30 năm qua, nhiều thế hệ võ sinh đã tập luyện quyền cước, binh khí. Ngày ngày nơi đây vẫn nhộn nhịp tiếng tập luyện hòa cùng tiếng chuông chùa. Hòa thượng Thích Hạnh Hòa, viện chủ chùa Long Phước, một võ sư cao tăng tâm huyết với sự nghiệp bảo tồn và phát dương quảng đại nền võ học dân tộc Việt Nam. Thầy đã dạy dỗ nhiều thế hệ học trò nên người về đạo pháp cũng như về võ học. Trong đó, tinh tấn, tự giác là ý thức hàng đầu trong tu tập giáo pháp của đạo Phật. Song song với việc tập luyện võ thuật, Hòa thượng Thích Hạnh Hòa chú trọng việc rèn luyện, giáo dục đạo đức cho võ sinh, duy trì nét đẹp văn hóa truyền thống và phong cách ứng xử hợp với thuần phong mỹ tục của người dân Việt, và nhất là hun đúc ý chí, tinh thần thượng võ Việt Nam của quê hương Bình Định. Một không gian thiền định, tĩnh lặng giữa làng quê. Những vị chân tu đang ngày đêm tụng niệm cho chúng sinh an lạc. Giáo lý nhà Phật luôn nêu cao tình thương yêu, lấy từ bi làm động lực cho mọi hành động. Mục đích của đạo Phật là giác ngộ chân lý, lấy trí huệ làm gốc. Trên đường giác ngộ và hành thiện, cần dũng khí hy sinh làm sức mạnh để chiến thắng mọi chướng ngại, vượt qua sự cám dỗ tầm thường. Đó chính là bi, trí và dũng. Riêng về cái chùa của chúng ta mà phát sinh không phải rằng là từ năm 882, mà cái chùa này đã có từ năm 1802 dẫn cho đến hôm nay. Tất cả các tổ, các ngài của ngày xưa thì người ta không có muốn khuếch trương lớn, mà ta làm cái chùa rất nhỏ để mà có tu hành thôi. Dẫn đến cái đời của thầy thì mới xây dựng như thế này. Do đó mà mình cũng phát triển về cái bộ môn võ, cho nên các nước cũng như ở trong đất nước như là ở trong quê hương, người ta cũng là rất là quan tâm và chú trọng. Trong dòng chảy của dòng sông võ đạo, ngôi chùa cổ Long Phước như một điểm nhấn độc đáo với môn phái võ chùa danh bất hư truyền.
nhà chùa lấy tứ vô lượng tâm làm kim nam châm, lấy lục hòa làm cái nền tảng và lấy cái bi trí dũng làm cái đường đi, hướng dẫn các em đi đúng con đường chân thiện để sau này trở thành một người chân thiện đối với xã hội, đối với mỗi người, đối với cá nhân, đối với đoàn thể, đối với bạn bè. Ngôi chùa đã trải qua biết bao biến cố lịch sử, từ thời xưa tổ Hưng Minh với những bài võ cổ truyền là tinh túy của những vị anh hùng hào kiệt, qua thời gian cũng phôi phai đi ít nhiều. Cho đến sau những năm mới giải phóng, khi Hòa Thượng Thích Hạnh Hòa về tu tại chùa mới bắt đầu gây dựng lại từ những khó khăn, thiếu thốn. Thời ấy, đất nước vừa trải qua chiến tranh, tất cả tập trung lo sản xuất để đủ ăn, đủ mặc. Vậy nên ước mơ về một võ đường cùng những thế võ cổ truyền vẫn còn xa. Chùa vắng, chỉ có tiếng chuông đến giờ thỉnh Phật vang lên. Cũng bởi những thăng trầm của đất nước, những u linh thương từ thời Đinh, Chu Hồn Kiếm của nhà Lý, Mai Hoa Quyền của danh tướng Phạm Ngũ Lão dần mai một. Con cháu đời sau liệu có còn biết đến những thế võ cổ truyền tinh hoa đất Việt? Hòa Thượng Thích Hạnh Hòa đã cùng những sư thầy và đệ tử mở võ đường từ những bí kíp võ cổ truyền mà tiền nhân để lại, thành lập môn phái võ chùa Long Phước với tâm nguyện bảo tồn và phát triển những tinh hoa đất Việt. Hòa Thượng Viện Chủ Thích Hạnh Hòa, Ngài đã đào tạo ra rất nhiều môn sinh làm nòng cốt cho võ cổ truyền của tỉnh Bình Định. Ngài cũng đào tạo cho một số huấn luyện viên trở thành võ sư của ba miền Bắc Trung Nam. Quan điểm của câu lạc bộ là chiêu sinh đối với các em mà Bắc Trung Nam là miễn phí, các em ở nội trú là miễn phí và nuôi cơm. Đấy, cho nên là để mục đích là bảo tồn cái võ cổ truyền mà bao đời ông cha chúng ta để lại khỏi thất truyền. Bởi vì thập bát binh khí hiện tại mà nói thì mai một, nếu mà như mà không bảo tồn thì chắc chắn sẽ mất. Bởi vì trong cái binh khí đó là các đời vua chúa người ta để lại trong cái bí kíp mà chúng ta mà không lột ra, không quảng bá ra cho thế giới người ta biết, không quảng bá ra toàn tỉnh và cả nước người ta biết để mà người ta học tập rồi bảo tồn, thì cái đó cái uổng rất là tiếc. Do vậy mà Hòa Thượng Viện Chủ luôn luôn mở cửa để đón tiếp tất cả các môn sinh ở ba miền Bắc Trung Nam về để nội trú học tập. Em chọn ngôi chùa này đã học võ thuật là vì thứ nhất là ngôi chùa này là đã có truyền thống là võ học lâu đời. Cái thứ hai nữa là em yêu thích môn võ nên em quyết định là em đi học võ để thứ nhất là rèn luyện sức khỏe, thứ hai là để là một người con gái Bình Định thì phải biết một chút võ. Thuở nhỏ, Trà Huy được gọi là bé hạt tiêu vì hay đau ốm. Cô được ba mẹ cho đi học võ để rèn luyện sức khỏe. 12 tuổi, Trà Huy đã trở thành môn sinh của võ đường chùa Long Phước danh tiếng và thành danh cho đến ngày hôm nay. Hiện tại cô đã là một võ sĩ tài hoa, am tường nhiều thế võ, tinh hoa của võ thuật Việt Nam. Nhưng với cô gái bé hạt tiêu này, môn phái chùa Long Phước vẫn còn nguyên giá trị truyền thống, và những bài quyền thế võ tại đây với cô là một kho tàng đồ sộ mà cô phải khám phá và học tập cả đời mình. Khi Trà Huy quyết định chọn con đường võ thuật cho sự nghiệp của mình, ba cô lặng im không nói, còn mẹ thì ngăn cản cô bằng những giọt nước mắt. Nhưng tình yêu với võ thuật khiến cô trăn trở. Càng tập, cô càng nhận thấy đây mới chính là niềm đam mê của mình. Sau khi tốt nghiệp trường cao đẳng sư phạm Bình Định, môn giáo dục thể chất, cô gái bé nhỏ này đã trở thành nữ huấn luyện viên huấn luyện võ thuật cho sinh viên các trường đại học, cao đẳng
và những ai yêu thích võ cổ truyền dân tộc. Bên cạnh công tác giảng dạy, ngày nào cô cũng dành thời gian luyện tập các bài quyền, các thế võ cổ truyền của quê hương. Cô chính là nữ võ sĩ sáng giá của đội tuyển võ cổ truyền Bình Định. Nhiều năm liền đăng quang các giải quốc gia cùng với những đường quyền thế võ cổ truyền, cô bé hạt tiêu ngày nào giờ đã trở thành nữ võ sĩ của đội tuyển võ cổ truyền quốc gia, mang những nét đẹp truyền thống của quê hương tới bạn bè quốc tế. Cho đến hôm nay thì nói chung là chẳng những là trong xã nhà, huyện nhà, tỉnh nhà, mà cả đất nước, và chẳng những đất nước và khắp cả thế giới, nhất là trong cái võ quốc tế đó, 27 nước trên thế giới người ta cũng đến để mà người ta thu nhận, và người ta cũng xin tất cả những cái bài võ của Việt Nam. Nhưng mà ở nhà chùa của chúng ta không riêng gì một bộ môn nào, như là bí kíp Tây Sơn mình cũng có dạy, như là võ Bình Định mình cũng có dạy, như là võ Việt Nam mình cũng có dạy. Đại khái là nó cũng hơi nhiều. Do đó mà rồi thì các nơi người ta đến để người ta tham khảo, người ta về người ta nghiên cứu thêm, nhất là các nước trên thế giới. Ngày xưa, các bí kíp luôn được gìn giữ như một báu vật của nhà chùa. Thế nhưng từ hơn 30 năm qua, võ thuật chùa Long Phước luôn được truyền bá ra ngoài với nhiều khóa tuyển sinh miễn phí cho tất cả mọi người. Nói theo Hòa thượng Thích Hạnh Hòa thì đó là nhân duyên và cũng là tiếp sức cho dòng chảy võ học được lưu truyền mãi mãi. Võ đường chùa Long Phước cũng là điểm đến của nhiều môn sinh nước ngoài. Những võ sư, võ sĩ, môn sinh không phân biệt màu da và ngôn ngữ đã cùng nhau thắp nén hương bái tổ chùa Long Phước. Từ bốn phương hội tụ về miền đất võ, họ đã đến với cả tấm lòng trân trọng của những người yêu võ thuật Việt Nam, như đứa con hành hương về với đất tổ cội nguồn. Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam. Hành hương về đất tổ và chùa Long Phước là một trong những điểm đến ấn tượng nhất của tôi. Trong khung cảnh trầm mặc, cổ kính của ngôi cổ tự này, tôi cho rằng võ thuật sẽ mạnh mẽ và phát huy nhiều công lực hơn. Tôi nghĩ như vậy và đã háo hức mong chờ những đòn thế từ võ chùa Long Phước. Chùa Long Phước hôm nay rộn ràng, náo nhiệt đón nhận những bài quyền, cước pháp tinh diệu của võ thuật cổ truyền dân tộc Việt Nam do hàng trăm môn sinh, võ sư trên toàn thế giới thể hiện. Một ngày hội đặc biệt của võ thuật giữa chốn thiền môn. Và rồi những tinh hoa của võ chùa Long Phước cũng xuất hiện. Những đòn, thế, thảo, bộ, quyền, roi cùng những binh khí kết hợp những bài song đấu, tam đấu tiêu biểu của võ chùa Long Phước như sa thương kiếm pháp, đạt ma kiếm, roi thương kiếm đao từ các thế hệ môn sinh qua hơn 30 năm hình thành và phát triển võ cổ truyền Long Phước tự đã thay nhau trình diễn trong sự thán phục của bạn bè trong nước và quốc tế.
Chốn Thiền Môn chắc chắn đã góp phần rất lớn đến việc hình thành bản sắc của võ chùa. Các môn sinh ở đây, dù là những bậc tu hành hay là Phật tử thuần thành, đều am hiểu triết lý Phật giáo. Vì lẽ đó, tâm luôn tĩnh, như khi cần phô triển võ nghệ thì bày quyền, cước pháp vận động, vẫn mạnh mẽ, và càng tinh tế hơn với kinh luật y phong. Tôi cho rằng, tâm tĩnh, cước pháp động không phải là điều mâu thuẫn, mà chính là sự hỗ tương cho nhau. Đấy chính là tinh hoa võ thuật chốn Thiền Môn, thật tuyệt vời. Triết lý nhà Phật có nói là đại hùng, đại lực, đại từ bi. Cho nên trước khi nói tới đại từ bi thì chúng ta cũng phải hiểu tới đại hùng, đại lực. Vì võ thuật là không phải để mà hãm hại người, mà võ thuật để cứu người. Đó là đại hùng, đại lực. Thời Tây Sơn là giai đoạn lịch sử võ nghệ thịnh hành nhất, phát triển rộng rãi nhất, nhiều người học võ nhất. Người người học võ, nhà nhà luyện võ, làng làng tập võ. Tập võ để tự vệ là giấy thông hành để đi lại, mà quan trọng nhất, học võ để được gia nhập nghĩa quân Tây Sơn, để tiêu diệt bọn cường hào ác bá ở địa phương, đánh đuổi giặc ngoại xâm, bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ của đất nước. Quang Trung, Nguyễn Huệ là nhà quân sự thiên tài, nhà xã hội xuất chúng và là một sư tổ với võ nghệ cao cường xuất chúng. Ông có tài thuyết phục nhiều anh hùng hảo hán bốn phương, nhiều võ tướng tài ba như Bùi Thị Xuân, Trần Quang Diệu, Ngô Văn Sở dưới ngọn cờ nghĩa quân Tây Sơn đứng lên đánh giặc. Nguyễn Huệ đã thức tỉnh lòng yêu nước cả đến những tù trưởng, tộc trưởng và các bộ tộc ở miền núi. Võ thuật của đồng bào dân tộc đã góp phần không nhỏ vào sự hình thành nên võ thuật Tây Sơn. Trên cơ sở võ Tây Sơn, võ cổ truyền Bình Định được hình thành trong giai đoạn đặc biệt của lịch sử đất nước. Đặc trưng của giai đoạn lịch sử tạo điều kiện cho võ thuật cổ truyền Bình Định thêm phong phú về nội dung, uyên thâm, đó là võ nghệ trong nhà chùa. Ai về Bình Định mà coi, con gái Bình Định múa roi đi quyện. Người người tập võ, nhà nhà tập võ, đã từ bao đời, võ đã ngấm vào máu thịt con người Bình Định. Tinh hoa của võ cổ truyền dân tộc vẫn được người dân Bình Định rèn luyện tại các võ đường. Đó là một di sản văn hóa độc đáo và đầy tự hào của người Bình Định, của dân tộc Việt Nam, như dòng sông Côn vươn mình ra biển lớn. Đến với Bình Định, những người đam mê võ trong nước và trên thế giới được chứng kiến một sức sống mãnh liệt của truyền thống võ thuật kết tinh trong những võ đường. Những khoảnh khắc đẹp của võ cổ truyền Bình Định dường như vẫn còn lưu luyến những người khách quốc tế. Họ đến để giao lưu, cùng chia sẻ tình yêu võ thuật, để học hỏi lẫn nhau, để thấy một tinh thần thượng võ của dân tộc Việt và hiểu triết lý đại hùng, đại lực, đại tử bi của môn phái võ chùa. Đây là lần thứ tư tôi tham dự Festival Võ thuật Bình Định. Tôi cảm thấy rất thích thú với màn biểu diễn của các võ sĩ.
Tôi chơi võ cổ truyền Việt Nam vì đây không chỉ là môn thể thao, mà còn là một nét văn hóa, một lối sống. Tôi rất thích nét văn hóa và cách sống này của người Việt Nam. Thật ý nghĩa, tại Liên hoan võ cổ truyền Bình Định lần thứ 5, võ thuật Bình Định đã được trao tặng bằng khen và công nhận võ Bình Định là di sản văn hóa phi vật thể của quốc gia trước sự chứng kiến của giới võ thuật trong và ngoài nước.